Chào các bạn, hôm nay chúng ta sẽ nói về chủ đề, người ngoài hành tinh đến từ đâu? Chủ đề người ngoài hành tinh là chủ đề khiến rất nhiều người tò mò, muốn biết và giải đáp câu hỏi, liệu có tồn tại người ngoài hành tinh hay không? Tại sao lại có nhiều lời đồn như thế? Không ít báo chí tốn giấy mực cho chủ đề này. Thậm chí ở Mỹ còn có cả khu vực nói về sự kiện người ngoài hành tinh từng xuất hiện, ở đó như thị trấn Roswell và khu vực Georgia. Có cả những bài báo tại thời điểm người ngoài hành tinh gặp sự cố rơi UFO xuống trái đất ở hai khu vực nói trên, bài phỏng vấn người chứng kiến sự kiện. Vậy, liệu có thật sự tồn tại người ngoài hành tinh hay không? Hay chỉ là lời đồn, thêu dệt, và dàn dựng? Nếu tồn tại thì họ đến từ đâu? Bài viết này nêu lên một giả thuyết của tác giả đưa ra, dựa trên hiểu biết hạn hẹp của mình về thiên văn, vũ trụ. Có thể khi hiểu biết hơn về lĩnh vực này, tác giả sẽ có cách nhìn khác, hoặc thậm chí không dám đưa ra giả thuyết này, vì có thể nó sẽ mâu thuẫn với một khía cạnh nào đó của khoa thiên văn, vũ trụ. Trong lịch sử tiến hóa của nhân loại, thì những chủng tộc phát triển hơn sẽ tìm cách kiểm soát và thống trị chủng tộc chậm phát triển. Động vật yếu sẽ là con mồi của động vật mạnh hơn như hươu, linh dương sẽ là con mồi của hổ, báo, sư tử, chó sói. Sự xuất hiện của người ngoài hành tinh theo lời đồn, thì không phải chỉ trong vài trăm năm trở lại đây, mà từ rất lâu rồi. Một số giả thuyết cho rằng, vài vị thần có sức mạnh phi thường, có khả năng đặc biệt điều khiển thiên nhiên như thần rớt, thần Osiris, có thể chính là các sinh vật thông minh đến từ các hành tinh khác. Tác giả có suy nghĩ như thế này, họ thông minh hơn, nền văn minh đi trước chúng ta. Bằng chứng là, chúng ta chưa tìm ra được người ngoài hành tinh ở đâu, môi trường sống như thế nào. Nhưng họ đã tìm ra chúng ta trước. Mà theo quy luật tiến hóa thì, dân tộc, chủng sinh vật thông minh hơn thường sẽ tìm cách kiểm soát, ảnh hưởng và thống trị sinh vật kém văn minh. Vậy tại sao họ lại chưa làm điều đó với con người đang sinh sống trên trái đất? Giờ bàn một chút về sự tiến bộ khoa học kỹ thuật của nhân loại. Thì mới có vài trăm năm trở lại đây, từ cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ nhất, bắt đầu vào cuối thế kỷ 18 đến đầu thế kỷ 19. Với sự ra đời của động cơ hơi nước, máy dệt tự động, tàu thủy, máy kéo, đã đưa nhân loại tiến một bước nhảy vọt trong lao động sản xuất, giao thương. Tiếp theo là các phát minh của Thomas Edison và Nikola Tesla, với các phát minh quan trọng như máy phát điện, bóng đèn, giúp con người gia tăng sản xuất vào ban đêm, mà không phải chỉ có ban ngày như trước đây. Máy quay phim, máy ghi âm giúp lưu lại các hình ảnh, âm thanh, sự truyền dẫn vô tuyến. Rồi sự ra đời của máy bay đầu tiên từ anh em nhà Wright. Sau này máy bay được cải tiến dần, giúp sự di chuyển của con người với khoảng cách hàng nghìn km chỉ trong vài giờ đồng hồ. Và hiện nay, cuộc cách mạng công nghiệp 4.0, với công nghệ tự động hóa trong các lĩnh vực, sự phát triển của trí tuệ nhân tạo, mà ChatGPT là một chủ đề rất nóng được nhiều người quan tâm. Sự kết nối các thiết bị thông minh IoT, công nghệ tích hợp hàng triệu, hàng tỷ phần tử cực nhỏ vào bên trong một con IC bé xíu, giúp các thiết bị trở nên rất tinh gọn. Rồi thì blockchain. Tất cả đó tạo nên một bước nhảy vọt của khoa học kỹ thuật, đưa văn minh nhân loại tiến lên một tầm cao mới. Tôi đề cập tới tiến bộ khoa học kỹ thuật của nhân loại trong thời gian gần đây, để làm gì? Vì nó có liên quan tới giả thuyết trong bài viết này. Với khoảng thời gian ngắn như vậy mà khoa học kỹ thuật đã phát triển nhanh tới cỡ đó. Thử hỏi, liệu rằng từ khi trái đất hình thành đến bây giờ là hơn 4 tỷ năm, phải chăng đã từng tồn tại nền văn minh tiền sử trên trái đất cao hơn văn minh của chúng ta hiện nay, nhưng đã bị hủy diệt không để lại dấu vết? Sau một khoảng thời gian, khi các điều kiện sống trên trái đất dần hồi phục, thì các mầm sống lại phát triển và tiến hóa đến ngày hôm nay. Một số người sẽ đặt ra thắc mắc là, với nền văn minh đó thì khó có thể xảy ra điều này. Như văn minh của chúng ta bây giờ đã có thể di chuyển từ lục địa này, qua lục địa khác bằng máy bay, vượt ra ngoài bề mặt trái đất để không bị ảnh hưởng bởi các biến cố trên bề mặt trái đất. Trong khi văn minh của họ còn cao hơn chúng ta hiện nay, thì họ bị hủy diệt là điều không thể. Đúng vậy, ở đây đang nói tới biến cố lớn bao trùm toàn bộ bề mặt trái đất, trải qua trong khoảng thời gian hàng trăm nghìn năm, thậm chí hàng triệu năm. Máy bay, phi thuyền cũng chỉ là vài giờ hay vài năm là cùng, trong khi biến cố kia kéo dài cả trăm nghìn năm.
họ ra khỏi bề mặt trái đất nhưng nhiên liệu không thể duy trì lâu, sau một thời gian sẽ hết nhiên liệu, hết thực phẩm. Rồi số phận của họ cũng giống như những người đang mắc kẹt trên bề mặt trái. Biến cố dẫn đến môi trường sống trên trái đất bị hủy diệt, chẳng hạn như oxy không còn nữa hay đã bị ô nhiễm nặng bởi các thành phần khác, nhiệt độ bề mặt trái đất tăng lên hàng trăm độ C hay giảm xuống âm hàng trăm độ, khiến các điều kiện sống bị hủy hoại. Các cơ sở vật chất không còn mà đã bị phá hủy hoàn toàn. Nói chung đây là một sự hủy diệt toàn bộ trên tất cả các phương diện, không còn gì, khiến nền văn minh tiền sử bị biến mất. Do đó giả thuyết đặt ra là, tại sao người ngoài hành tinh có nền văn minh cao hơn, đã tìm ra chúng ta, sao lại không tấn công, tìm cách đổ bộ lên trái đất? Phải chăng họ cùng nguồn gốc với con người trên trái đất? Nói một cách dễ hiểu hơn là họ từng là con người sinh sống trên trái đất. Nền văn minh tiền sử đã tìm ra được một hành tinh có thể sinh sống và một trong số các nhà khoa học đã đến hành tinh kia hay thậm chí đã đưa con người tiền sử lên sinh sống ở đó. Khi biến cố lớn dẫn đến hủy diệt, môi trường sống trên trái đất bị hủy hoại kéo dài cả trăm nghìn năm. Những người đến hành tinh kia không thể trở về, nên sống luôn ở đó. Cơ thể của họ để thích nghi với các điều kiện sống ở hành tinh mới, theo thời gian đã tiến hóa dần, và trở nên có hình hài như chúng ta hay thấy qua phim ảnh. Môi trường ở trái đất sau hàng triệu năm biến cố thì khôi phục dần dần, và sự sống bắt đầu phát triển trở lại, sau đó văn minh tiến dần đến như ngày hôm nay. Chúng ta hay nghe nói có người nhìn thấy UFO, báo chí đưa tin được giải thích theo giả thuyết này là họ quay trở lại, để tìm hiểu sự phát triển của văn minh trên trái đất đã tiến bộ như thế nào. Lời giải thích cho câu hỏi, vì sao họ văn minh hơn nhưng không tấn công trái đất, là vì họ có cùng nguồn gốc với chúng ta. Thế thì tại sao con người luôn phát đi các tín hiệu để bắt liên lạc với sự sống ngoài trái đất nhưng họ không hồi âm? Theo giả thuyết này, có thể vì giữa chúng ta và họ đã có sự chênh lệch quá lớn, về văn minh khoa học kỹ thuật, cũng như tiến hóa về hình thể. Nên người ngoài hành tinh e ngại một sự xáo trộn khi con người biết, và muốn đổ bộ lên hành tinh họ đang sinh sống. Các bạn nghĩ sao về giả thuyết này? Hãy bày tỏ suy nghĩ của bạn về chủ đề này, bằng cách bình luận bên dưới video. Nếu thích hãy bấm like, không thích thì bấm dislike. Và đừng quên đăng ký để không bỏ lỡ khi kênh ra video mới nhé. Xin chào và hẹn gặp lại trong video tiếp theo.